lot of sensitivity. But does not mean immediately you need endodontic treatment. Thì đây là một cái bài báo nói rất là rõ về nguyên nhân cũng như là các cái điều trị can thiệp đối với lại nhạy cảm ngà. Các bạn có thể nhìn thấy là nhạy cảm ngà có thể xuất hiện do mòn răng răng, mòn cơ họng, mòn hóa họng, do hiện tượng mất men răng, do hiện tượng hở ngà răng ở vùng túi nha chu, do thụt lợi và do tất cả các quá trình điều trị, ví dụ như là tẩy trắng răng, ví dụ như là các cái quá trình về cao răng cũng như là làm sạch chân răng. Thì chúng ta phải hiểu rất là kỹ về cái nguyên nhân để chúng ta có thể điều trị, và cái việc điều trị này nó không liên quan đến nội nha, tại vì là cái viêm tủy này là viêm tủy có hồi phục. Good. Just more examples, you know. I'm going to go a little faster because I have a lot of materials to show you. Just a little. And this is the one I use in my practice. There's so many different kinds of dental hypersensitivity treatment. It doesn't matter what you use, but this is just what we have in our practice called brush and bond. And that's what I use to treat number 3. Và cái việc mà tôi làm, tôi sử dụng cái chế phẩm brush and bond. Cái việc mà các bạn sử dụng cái gì nó không quan trọng, mà việc là trong phòng khám chúng ta luôn luôn phải có các cái chế phẩm để điều trị nhạy cảm ngà. Và trong trường hợp đối với những cái răng nguyên thủy không hồi phục do có hồi phục do các cái nguyên nhân mà tôi vừa kể trên, các bạn có thể sử dụng các cái chế phẩm đó. And it comes with an activator. Everyone knows that. I'm going to go a little faster. Whatever system you use, you just follow the instructions. And if it's dental hypersensitivity, without anesthesia, you should see the patient feel immediate resolution of the problem. Thì đối với những trường hợp nhạy cảm ngà, các bạn có thể sử dụng các cái chế phẩm mà có cái kích hoạt nhanh để che phủ các cái ống ngà, và không nó giống như là các bạn gây tê thì ngay sau khi các bạn xử lý thì bệnh nhân sẽ hết triệu chứng nhạy cảm ngay. Yep. You just follow the instructions. You rub, you bond, and if it's truly dental hypersensitivity, the symptoms will disappear right there in front of you. You look like a hero. But if it's not disappear, that means maybe there's more pulpitis going on. Thế thì cái việc mà điều trị nhạy cảm ngà nó cũng có cái giá trị rất là lớn, bởi vì ngay sau khi các bạn điều trị nhạy cảm ngà mà bệnh nhân hết sạch triệu chứng thì chúng ta sẽ trở thành người anh hùng. Còn nếu mà các bạn mà thấy rằng là ngay sau khi điều trị nhạy cảm ngà bệnh nhân không hết, vẫn có triệu chứng gì đó thì có thể là cái dấu hiệu của viêm tủy nó đang tăng dần. Thank you. Okay, so some more reasons of reversible pulpitis: little caries very early, and when you do a lot of vital bleaching, that could cause reversible pulpitis. So don't be rushed to tell the patient, oh, you have an endodontic problem. You have to figure out whether it's dental hypersensitivity or is it an endodontic problem. Thì đối với những bệnh nhân mà có cái dấu hiệu sâu răng sớm, hoặc là những bệnh nhân mà ngay sau khi tẩy trắng răng thì bệnh nhân có cái vấn đề nhạy cảm ngà đôi khi rất là trầm trọng, thì các bạn phải hiểu biết xem là những cái vấn đề này nó đã liên quan đến nội nha hay chưa, thông thường thì là chưa. Now, next case. I hope you learned from the first case. Okay, you opened tooth number 4, you did dental hypersensitivity in tooth number 3. Off she flew to New Zealand, and I got an email from her from New Zealand that she had a smooth flight, she didn't have to drink a lot of martini in the plane, and she enjoyed every food in New Zealand. And then when the patient comes back, calcium hydroxide had been there for 2 weeks to cause antibacterial action. Then you could finish the root canal treatment and treat the perio more definitely. Thì bệnh nhân này thì tôi mong rằng các bạn đã nắm được cái quy trình điều trị, tức là tôi đã mở tủy, tạo hình hệ thống tủy làm sạch răng số 5, đặt hyaluronic acid trong 2 tuần và điều trị nhạy cảm ngà cho răng số 6. Thì bệnh nhân bay đến New Zealand trong 2 tuần và tôi có nhận được email của bệnh nhân và bệnh nhân hoàn toàn bình thường, có thể thưởng thức tất cả các món ăn ở New Zealand. Và sau khi bệnh nhân quay lại sau 2 tuần thì trong thời gian đó hyaluronic acid đã phát huy tác dụng kháng khuẩn, và tôi tiến hành hàn tủy đối với răng số 4, và đương nhiên là tôi sẽ tiếp tục điều trị các vấn đề của nha chu cho bệnh nhân. Good. So now I'm in second case. The cases I'm going to show you are the ones that are not obvious. No big cavities, but I want to share with you how difficult it is to diagnose. Even from us, we have 4 in our team, 2 endodontists, 2 periodontists. Sometimes this is difficult for us to understand. Just like this. The patient has sensitivity to cold, but now lingering. Look at this tooth. It's almost like a virgin tooth. No fillings, no restorations, no crowns. How can the tooth cause sensitivity, right? And the patient's not making it out. So I told the patient, I grabbed a glass of cold water. I said, yes, give me cold water, and I let the patient drink it. And when the patient drank the water in front of me, she goes, ooh, sensitive. But then it's gone quick. But where is this dental hypersensitivity coming from on this case?
Tôi sang trường hợp thứ hai, đôi khi có những trường hợp mà chúng tôi rất là khó chẩn đoán, mặc dù trong phòng khám của tôi thì có tới tận 4 bác sĩ, 2 bác sĩ nội nha và 2 bác sĩ nha chu. Thì bệnh nhân này đến với tôi với một cái than phiền rằng là cô ấy rất là đau khi mà uống nước lạnh. Thì khi mà chụp X-quang các bạn nhìn thấy là hoàn toàn bình thường đối với các vùng dây tròng quanh răng. Chụp phim cắn các bạn nhìn thấy rằng là cái răng này là răng hoàn toàn nguyên vẹn, chưa được hàn, chưa được làm chụp và cũng không có sâu răng gì cả. Thì tôi cũng đặt một cốc nước đá lạnh trước mặt bệnh nhân và yêu cầu bệnh nhân uống trước mặt tôi. Thì ngay sau khi bệnh nhân uống, bệnh nhân nói rằng là nó rất là nhạy cảm, bệnh nhân rất là đau, tuy nhiên thì không uống nữa thì nó lại hết. Thế thì đối trường hợp này làm thế nào phát hiện ra là cái nhạy cảm này nó xuất phát từ đâu? Approximately 10%, according to studies, the enamel does not reach the cementum, meaning there's the enamel, this is the cementum, they should be touching. But 10% of the time, you have a defect, meaning dentin is exposed there. And when I squirt water in a monojet syringe, right here, it's very small, the patient jumped. So I know I found the problem. I squirt the cold water here, no jump. Here, no jump. Only right here, the patient jumps. So then I know that's where the problem is. Trong trường hợp này thì rất là khó. Như các bạn đã biết thì cái vùng cổ răng giải phẫu ấy, nó là giới hạn cuối cùng của cái phần ngà răng, và cái ngà răng đó thì nó thường liên tục là xi măng. Tuy nhiên thì đôi khi là cái ngà răng, cái men răng, tôi xin lỗi, men răng, cái men răng ở ngay phần cổ răng giải phẫu ấy đôi khi nó mòn đi và nó lộ ngà. Thì tôi nhìn trên hình ảnh X-quang giữa hai cái răng hàm lớn thì tôi nhìn thấy có một cái đường không liên tục ở đây, và tôi dùng cái đầu xịt nước ấy vào của ghế răng vào cái vùng răng này thì bệnh nhân nhảy dựng lên. Sau đó tôi chuyển vùng sang vùng giữa răng hàm nhỏ và răng hàm lớn thì thấy bệnh nhân không có vấn đề gì. Do vậy tôi phát hiện ra đây chính là cái nguyên nhân mà gây nhạy cảm ngà trong trường hợp này. The key here is sharp. Remember, when it's a sharp pain, usually it's not endo yet, okay? Because it's very early. Khi mà các bạn thấy rằng bệnh nhân có triệu chứng e-bút thì thông thường là nó chưa liên quan gì đến nội nha cả, tại vì thông thường cái triệu chứng e-bút là cái triệu chứng xuất hiện sớm nhất. So you can see, if you really look hard in this X-ray, you can't see a problem. But clinically, when you did your cold test, that tells you there's a problem that's right here. Thì các bạn đã thấy là đôi khi trên X-quang thì đôi khi chúng ta rất là khó nhìn thấy các tổn thương, nhưng mà trên lâm sàng khi chúng ta phát hiện ra các dấu hiệu lâm sàng thì đấy là những cái chìa khóa để chúng ta có thể điều trị được. So when you're treating a case when there's no obvious pain, make sure you look carefully because there is, look at that, there's the arrow right there. Look at my explorer. It doesn't look like there's any hole right in the X-ray, but look where the explorer, there is a little gap between the enamel and the dentin right there. Thì trên X-quang các bạn không thể nhìn thấy gì hết. Trên lâm sàng đôi khi các bạn có thể nhìn thấy rất là bình thường. Tuy nhiên là khi tôi đặt một cái thám châm vào cái vùng cổ răng thì tôi thấy rằng là có một cái quãng hở giữa men răng và ngà răng. And what did I do? I do the same thing, brush and bond. You put dental hypersensitive treatment here. You do this all without anesthesia. And the moment you bond it, the pain, I tell the patient, I tell Ian again, get me a glass of cold water. And the moment she drinks, no more pain. Right there and then, without anesthesia. You solve the problem right there. Và đối với những trường hợp này, khi mà đã phát hiện ra nguyên nhân, chúng ta có thể giải quyết ngay lập tức bằng cách là chúng ta sử dụng brush and bond. Ngay sau khi chúng ta bonding, chúng ta chiếu đèn bệnh nhân hết triệu chứng và tôi đặt một cốc nước lạnh cho bệnh nhân uống. Thì sau khi mà tôi đã xử lý bệnh nhân uống và không có triệu chứng gì nữa. Okay? So, this is the study. In approximately 10% of all teeth, dentin is exposed at the cervical line where the defect exists between the enamel and the cementum. So you always have 10% of your patients will have this problem. So just one more extra thing that you should know that you could provide for your patient as a service. So you're now an expert on dental hypersensitivity, I assume. Và một cái nghiên cứu từ năm 1972 thì cho rằng là trong khoảng 10% các cái răng bình thường thì có hiện tượng lộ ngà hay đường viền cổ răng, nơi mà các bạn có thể thấy được tất cái nơi tiếp giáp giữa xi măng và men răng. Thì 10% bệnh nhân đến với các bạn, 10% số răng của họ là có cái triệu chứng này, và thông thường nó sẽ có triệu chứng nhạy cảm và các bạn cần thiết để điều trị cho người ta. Because a lot of doctors, if they didn't check carefully, they'll send the patient home. You're fine. But when you send the patient home, every time he drinks cold, it still hurts. So you have to be very careful. Never give up. Just
check the whole tooth carefully, and especially that area between the neck of the tooth. That's always where the problem is. Thì thông thường nếu mà bệnh nhân đến khám với chúng ta với triệu chứng ê bút và chúng ta thăm khám nói rằng là anh chị chả làm sao cả và cho người ta đi về, thì sau khi ta đi về người ta vẫn ê bút như vậy. Do vậy các bạn hãy bỏ thời gian ra để cố gắng tìm các cái tổn thương ở đường viền cổ răng để có thể xử trí những cái nhạy cảm nhà sao cho nó phù hợp. Okay, so I'm now in case number 3. Okay, look at this case. Patient has multiple restorations. Look at this. There could be decay. Whenever the patient has multiple restorations, it's very hard to decide which one you're going to treat. Do you treat number 2? Do you treat number 3? Do you treat number 4? Or do you treat number 5? The complaint of the patient, I always ask the patient, what bothers you? Patient says, my tooth hurts most when I bite and it's very sensitive to cold. Bite and sensitive to cold, right? So, which one do you think is more, how many of you think it's this one causing the problem? Raise your hand. Thì đây là cái trường hợp tiếp theo, thì đôi khi bệnh nhân đến chúng ta với rất nhiều các cái mối hàn cũng như là các cái trục răng, thì đối với bệnh nhân này thì các bạn có thể nhìn thấy bệnh nhân có cái trục răng 2 răng hàm lớn và răng hàm nhỏ. Thứ hai thì các bạn có thể nhìn thấy một cái sâu tái phát mà lúc đấy bà chỉ đường viền đen ở cái răng 5. Thì đối với bệnh nhân này thì rất là khó phát hiện ra là triệu chứng đau từ đâu, và khi tôi hỏi bệnh nhân thì cái gì làm anh đau nhất, anh chị đau nhất, thì người ta có trả lời rằng là tôi rất là đau khi tôi cắn và đau rất là nhạy cảm khi uống nước lạnh. So more than likely it looks like it's this one, right? Because look at the decay close to the pulp. But I'll show you how I decided to pick which is which. Okay. Thì nhìn cái phim này các bạn có thể thấy là dường như là tôi sẽ điều trị cái răng số 5 bởi vì nó có cái sâu tái phát ở ngay dưới của cái chất hàn và nó rất sát cái bụng thủy rồi. Tuy nhiên tôi sẽ nói cho các bạn biết là cái quá trình mà tôi tìm ra cái răng đau ở trường hợp này như thế nào. Okay. Now, patient complains of pain to cold on tooth number 2 and pain to biting on tooth number 3. Do you think this patient has a single tooth problem? Yes. No, maybe, or none of the above. Remember, pain to cold on tooth number 2 and pain to biting on number 3. Could this be referred pain? I want to know how many of you say A, B, C, or D. Thì bệnh nhân này than phiền với tôi rằng là bệnh nhân rất là đau, bệnh nhân rất là ê buốt khi uống nước lạnh ở cái răng số 7 và bệnh nhân khi cắn vào thì rất là đau ở cái răng số 6. Thì các bạn nghĩ là bệnh nhân này có cái triệu chứng đau của một răng hay không? Ai nói là có? How many say the patient only have one tooth problem? Raise your hand if it's A. Có bạn nào nghĩ rằng là đây là cái triệu chứng của một răng hay không? No one. How many say it's B? The patient has two separate tooth problems. Bao nhiêu bạn nghĩ rằng là trong trường hợp này là có hai cái răng có hai cái dấu hiệu độc lập? Correct. And not C or not D, I agree. And these are just a couple of tests. I don't know how you do cold tests here. Do they have endo eyes here? How do you do your cold test when the patient says I'm sensitive to cold? Bà có hỏi rằng là ở chúng ta thì chúng ta làm cái thử nghiệm lạnh bằng cái gì? If you don't have endo eyes in the office, we use dry ice, right? If you don't have that, the easiest way is get very cold water, very cold. Put the ice cube and put it in a monojet syringe, and you isolate each tooth. No anesthesia. You isolate and you squirt the cold water there, and you will know which one is the true source of the pain. Very important trick, because you don't want to open the tooth that is the neighbor of the problem. You want to open the tooth that definitely has the problem. Thì cái việc mà chúng ta sử dụng cái nghiệm pháp thử lạnh có ý nghĩa rất là quan trọng trong quá trình chẩn đoán. Thì nếu mà các bạn không có cái endo eyes hoặc là các bạn không có cái đá khô ở trong phòng khám ấy, thì chúng ta có thể sử dụng cái nước rất là lạnh cho xi lanh. Và việc chúng ta làm là chúng ta không gây tê và cách ly răng hoàn toàn, chúng ta phun cái áp lực lớn cái nước lạnh vào trong răng và chúng ta sẽ phát hiện ra là cái răng nào là cái răng có vấn đề. Okay. In Los Angeles, we have two ways to put the cold test. One is the dry ice. We have a little machine that makes dry ice stick. It's very cold, minus 56 to minus 98 degrees. Or we have the one that spray endo ice. You spray to a Q-tip, and that is minus 26. I use it because every case that's referred to our practice have crowns, full gold crowns, all porcelain crowns, zirconium crowns,
very hard to test the tooth with cold. So I need something which is the coldest, which is this. Thì thông thường ấy, khi mà chúng ta thử đá thì chúng ta có rất là nhiều cách. Nếu chúng ta có một cái máy làm đá khô thì chúng ta có thể làm các cái thỏi đá CO2 với lại cái nhiệt độ của nó có thể xuống thấp tới tận âm 98 độ. Và nếu mà bạn không có thì bạn có thể dùng endo ice là sử dụng một cái bình xịt, và khi xịt cái đá này lên trên mặt răng nó có thể xuống tới tận âm 26 độ C. Thì bây giờ tại sao chúng ta phải sử dụng cái nhiệt độ cao như vậy? Bởi vì bạn có rất là nhiều các loại cầu trục, các bạn có các trục sứ kim loại thường, rồi trục sứ titan, đặc biệt là các trục sứ zirconia thì nó rất là khó để cho chúng ta thử thủy cái răng ở phía trong. Thank you. Okay, this is the dry ice in the office. We rent this tank, you open the valve, it squirts dry ice, that's the dry ice I put over the crown. Okay, that's how we test cold in the lake. Đây là cái cách thử đầu tiên mà tôi nói tới, tức là cái bình mà tạo ra cái đá khô, đá CO2. Okay, and the other one is you buy this endo ice where you spray into this cotton tip and you put the cotton pellet immediately on the tooth to see if you will create the pain. Thì đây là cái endo ice. Cái endo ice này thì các bạn sẽ dùng cái miếng bông của các bạn xịt nó lên trên miếng bông đó rồi đưa vào bề mặt răng để thử thủy. So, which test is most accurate? I really base it on the patient's symptoms. If the patient says cold triggers the pain, I have to do the cold test. If the patient says heat, when I drink coffee and tea, hot tea triggers the pain, then I have to do a hot test. So, it depends what the patient, but the most accurate is ice, then electric pulse test, and then the heat test. Thì cái độ chính xác của các cái nghiệm pháp thử thủy thì như thế nào? Nếu mà bệnh nhân nói là bệnh nhân có nhạy cảm đối với lại nước lạnh thì tôi thông thường phải thử cái nghiệm pháp lạnh. Nếu bệnh nhân nói là bệnh nhân uống nước nóng thì có cái triệu chứng đau thì tôi phải thử với lại nghiệm pháp thử nóng. Thì đối với tùy từng bệnh nhân mà nó có các cái nghiệm pháp thử phù hợp với nhau. Tuy nhiên thì là cái mức độ chính xác thì nghiệm pháp thử lạnh là chính xác nhất. Sau đó tới nghiệm pháp thử điện rồi đến nghiệm pháp thử nhiệt. Okay. Now, back to the same case, right? Number 2, percussion and biting test to pain. Number 2, cold test lingering pain. When I put my dry ice here, she goes, ouch! And after she put ouch, it starts hurting and hurting and hurting more. Number 3, it's sensitive to percussion and biting too. So both these teeth hurts when she bites. And when I use the back end of the mirror, it hurts. But number 2 is very painful to cold, but number 3 does not feel the cold at all. Thì khi mà tôi làm các biện pháp thử đối với lại thăm khám với cái răng này thì có triệu chứng như thế nào? Cái răng số 7 khi tôi gõ và khi tôi làm các biện pháp cắn thì bệnh nhân rất là đau, và làm biện pháp thử lạnh thì cơn đau kéo dài và nó tăng lên dần. Đối với răng số 6 thì khi tôi gõ và làm cái nghiệm pháp cắn thì bệnh nhân đau. Tuy nhiên thì cái răng này âm tính với nghiệm pháp thử lạnh. And number 4 and number 5, all the tests are within normal limits. Đối với hai cái răng hàm nhỏ này thì nó đều nằm trong giới hạn bình thường khi chúng ta làm các nghiệm pháp. That's why when you see an X-ray, never judge by the X-ray alone, because it looks like it's this tooth, but truly the problem is tooth number 2 and number 3. Do vậy là tôi nghĩ rằng chúng ta không nên phán quyết bất cứ điều gì khi chỉ nhìn phim X-quang, bởi vì khi chúng ta khám lâm sàng thì thực tế nó hoàn toàn khác. Maybe number 4 will be a problem next year, but as of now, it's tooth number 2 and 3. Có thể là cái răng hàm nhỏ này nó sẽ xuất hiện triệu chứng vào năm sau hoặc năm sau nữa, nhưng bây giờ thì không. Okay. So, my diagnosis is tooth number 2, painful to hold, lingering. It is irreversible pulpitis. And acute periodicular periodontitis because sensitive to biting. Number 3 is necrotic and acute periodicular periodontitis because sensitive to biting too. So both are sensitive to bite, both has a problem, but one is irreversible pulpitis because pain to hold, and one is dead. Thì cái răng số 2 này tôi chẩn đoán là viêm tủy, răng số 7 tôi chẩn đoán là viêm tủy không hồi phục và viêm cấp tính bởi vì nó nhạy cảm khi chúng ta gõ. Còn cái răng số 6 thì tôi chẩn đoán là tủy hoại tử và có viêm vùng cấp tính khi mà bởi vì gõ thì nó thường là có cái triệu chứng nhạy cảm. So you are correct. There is two problems in this, two teeth problem in this case.
Và các bạn đã đúng khi chẩn đoán rằng là có hai răng có hai cái bệnh hoàn toàn khác nhau. The difference between the first two cases I showed you, dental hypersensitivity and irreversible pulpitis, is look at many plus, meaning lingering pain to cold. After they drink the cold, it doesn't disappear quickly. It stays there, pain, and pain. When you have lingering pain, you need endodontic treatment. Thì đối với lại triệu chứng là viêm tủy có hồi phục, viêm tủy không hồi phục thì cái triệu chứng nó như thế nào? Thứ nhất là bệnh nhân rất là đau. Thứ hai nữa là nhạy cảm đối với lại thử lạnh. Các bạn có thể nhìn thấy cái số lượng dấu cộng tôi đánh dấu ở đây. Ngay khi thử lạnh bệnh nhân xuất hiện cái triệu chứng đau và cái triệu chứng đau này sẽ tăng dần. And usually for a painful to cold, you don't see anything in the X-ray. Only the PDL space could be normal or widened. Only when you bite, it hurts. Nothing you could see in the X-ray. You've got to do it clinically to find out where the pain is. Thì thông thường đối với những răng mà có viêm tủy hồi phục thì hầu như các bạn viêm tủy không hồi phục các bạn không thể nhìn thấy sự thay đổi trên X-quang, trừ khi mà chúng ta có thể nhìn thấy cái khoảng dây chằng nó bình thường hoặc là có thể dày hơn đôi chút, và đấy chính là nguyên nhân khi chúng ta gõ răng bệnh nhân có cái hiện tượng nhạy cảm. Sorry. Same thing. Symptomatic irreversible pulpitis, lingering thermal pain. That's very important. Lingering and spontaneous pain. I'm gonna talk later on about referred pain, which is very important for you to understand, because some patients of you will say, "Doctor, I have pain. I cannot know up or down. It's just so painful," right? So I will teach you the technique how to rule out up or down in the next few cases. Và đối với những cái bệnh nhân mà có hiện tượng viêm tủy hồi phục có triệu chứng thì cái triệu chứng quan trọng nhất là bệnh nhân có những cái cơn đau đối với kích thích nhiệt, và đôi khi thì bệnh nhân có những cái cơn đau lan tỏa và bệnh nhân không thể phát hiện ra bệnh nhân đau cái răng nào hàm trên hay hàm dưới, và tôi sẽ nói cho bạn là làm thế nào để phân biệt. Okay. So this is tooth number 2, right? Pain to cold, right? I open the tooth. Guess what? It's really hyperemic, so diagnosis is correct. Irreversible pulpitis. That definitely need endodontic treatment. Thì đối với cái răng số 7, khi tôi mở tủy ra các bạn có thể nhìn thấy hình ảnh như thế này. Cái hình ảnh này cho thấy rằng là cái tủy răng nó đang sung huyết rất là nhiều, do vậy là nó chảy máu rất là nhiều, và cái chẩn đoán viêm tủy hồi phục của tôi là đúng. Okay. Now, MB2 is hyperemic. I just want to show you in this case. This is MB1, and I put the arrow on MB2. When you see the bleeding, not only coming from one and bleeding here and bleeding here, that means you have a second MB canal. Do not ignore. You have to put a file there and try to find out. And for the people who's going to join us this afternoon for the hands-on, we bought a very special tool with MB1, MB2 to show you how to negotiate that nicely. Thì đây là cái hình ảnh các bạn có thể nhìn thấy cái hình ảnh ống thủy ngoài thứ hai. Cái ống thủy ngoài thứ nhất là ống thủy đã được tạo hình rất là lớn ở phía ngoài, và khi bạn mở tủy các bạn nhìn thấy các cái điểm chảy máu phía gần. Nếu hai cái điểm chảy máu các bạn nhìn thấy là nó tách rời nhau thì đừng có lờ nó đi, mà hãy sử dụng cái file để tạo hình nó, bởi vì đó chính là cái ống thủy ngoài thứ hai. Thì nếu các bạn nào tham gia cái buổi workshop chiều nay, các bạn có thể thấy là chúng tôi có mang các cái mẫu răng nó có những cái ống thủy ngoài thứ hai rất là đẹp. Okay. So the same case, right? I talked about that already, pain to biting. Usually they don't have any lesion, just pain to biting. You don't see anything in the X-ray. It's just pain to biting. So you have to know when to do the endodontic treatment. Thì nếu mà bệnh nhân trong những trường hợp mà có cái viêm manh cuống mà có triệu chứng ý, thì thường là bệnh nhân rất là đau khi mà chúng ta cho bệnh nhân cắn hoặc là khi chúng ta gõ răng. Thông thường thì không nhìn thấy các tổn thương cuống răng trên X-quang. Now, remember number 3? Pain to biting, but no response to the cold test. I open the tooth. Can you see? There's a pus coming out of the palatal canal. Thì cái răng số 6 các bạn có nhớ không, là nó không có cái nhạy cảm đối với cái nghiệm pháp lạnh, và chúng tôi chẩn đoán là viêm tủy, chúng tôi chẩn đoán là tủy bạch tử. Và khi tôi mở tủy ra, các bạn có thể nhìn thấy là cái phần mà có mũi tên màu vàng đó chính là mủ chảy ra từ cái ống thủy phía vòng miệng. If this patient is also flying out for vacation, you have to open 2 teeth, because between the two, whether hyperemic or necrotic, the tooth that will cause severe pain on the airplane because of the change in pressure will be the vital tooth, the bleeding tooth. That will cause so much pain in the airplane until the plane lands again.
back to normal pressure, the pain will disappear. Thì nếu mà bệnh nhân này cũng sẽ có một cái kỳ nghỉ và những cái ngày tiếp theo thì chúng ta bắt buộc phải mở cả hai răng, bởi vì đối với những cái răng mà có cái triệu chứng nhạy cảm khi đau, có cái hiện tượng viêm tủy không hồi phục thì ngay trên máy bay ấy, thì có hiện tượng thay đổi áp lực của bệnh nhân sẽ xuất hiện cơn đau dữ dội và chỉ khi nào máy bay hạ cánh thì bệnh nhân hết đau. Good. Okay. So just to show you again the MB2, right? This is the palatal canal. I know it's a little dark. You can see that's a purple number 10 file trying to get there, and another file number 6 here. MB1 and MB2 there. I have many more cases to show you step by step how to find your MB2. So this is, I just want to show this in this case. Thì các bạn có thể nhìn thấy là ở trên hình ảnh bên phải phía trên ấy, các bạn nhìn thấy cái bóng tím ở cái góc phía trái của màn hình thì đó chính là cái K-file số 10 là có cái đốc màu tím để vào cái ống thủy ở ngoài gần thứ nhất. Còn cái ống thủy ở thứ hai các bạn có thể nhìn thấy tôi đã đặt được cái K-file ở cái hình dưới bên phải có một cái bóng màu hồng, đó là cái dấu của cái K-file số 6. And the diagnosis is correct. Look, the palatal, the DB canal, the MB1, MB2, all of them doesn't have any blood. So all of them were necrotic. So your pulp test with the cold is accurate. Thì hãy nhìn vào cái miệng ống tủy trên sàn tủy, từ ống tủy hàm ếch thì có mủ ống tủy ngoài xa, ống tủy ngoài gần 1, ống tủy ngoài gần 2 thì không hề có máu chảy, do vậy là cái chẩn đoán hoại tử tủy hoàn toàn là hợp lý. Good. I mentioned that because not all pulps die at the same time. When you open some case, some are bleeding canals, some are pus. I will explain to you later on how to diagnose that. That's when it's partially dying. Those are the hardest to diagnose because it's not completely dead, it's not completely alive, it's halfway through. So I will explain that in a short while. Thì trường hợp này thì nó rất điển hình trong trường hợp hoại tử tủy hoàn toàn. Thì các bạn có thể thấy rằng là đôi khi chúng ta rất khó chẩn đoán, khi chúng ta mở tủy ra thì có cái ống tủy có mủ, có ống tủy có máu, thì đó là hiện tượng tủy hoại tử bán phần. Thế thì trong cái trường hợp đó chẩn đoán là tủy sống hay là tủy chết nó rất là khó. Thì tôi sẽ giải thích cho các bạn sau này, tôi sẽ giải thích thêm những cái trường hợp mà chẩn đoán có những cái phần mà hoại tử rồi và có những cái phần tủy cũng còn sống. Good. Okay. So the recommendation, you have to do 2 endodontic treatment, right? Non-surgical, both of number 2 and number 3, and that resolves her problem. Và để giải quyết vấn đề trong trường hợp này, chúng ta phải điều trị cả hai răng là răng số 6 và răng số 7. Now, referred pain. This is very, very important. If you're going to remember one case for the rest of your life, listen very carefully. Thì cái việc mà các bệnh nhân bị đau lan tỏa thì rất là hay gặp, và việc của chúng ta làm thế nào để xác định nó cũng rất là quan trọng. Thì các bạn hãy nghe cái phần này để có thể xác định được cái cơn đau xuất hiện từ răng nào. This is Dr. Yamada's assistant. I walked in the office one day and she was in tears crying while assisting Dr. Yamada. And I said, what happened? She goes, Dr. Ko, when I woke up this morning, I'm brushing my teeth. It's so painful. The pain starts from the upper and then eventually it goes on the lower. I'm pretty sure maybe I need root canal on the lower. That's what she said. Thì đây là trường hợp là mẹ của đồng nghiệp của tôi. Bà đến với tôi trong đẫm nước mắt ra và nói với tôi rằng là thưa Dr. Ko, tôi sáng nay vừa mới ngủ dậy, đánh răng và cảm thấy cơn đau bắt đầu xuất hiện. Cơn đau rất là ghê gớm, xuất hiện hàm trên rồi lan tỏa xuống hàm dưới. Tôi nghĩ rằng tôi phải điều trị tủy cái răng nào đó ở hàm dưới. The hardest to diagnose is because on any of these cases, there is no periapical lesion on the X-ray. Và cái rất là khó trong trường hợp này là khi chúng tôi chụp phim X-quang thì không thấy có một cái tổn thương nào vùng chóp cả. But you could see, look, this is very deep, close to the pulp. This is also deep, and all parts of them touching the pulp, and so is this. All of them have very deep restorations close to the pulp. That's why any one of them could be the cause of her pain. Và khi mà nhìn trên X-quang thì tôi thấy là 4 cái răng hàm lớn này đều có các cái dấu hiệu có liên quan đến tủy. Cái răng số 7 hàm trên thì cũng có một cái lỗ hàm sát với lại bù tủy. Cái ileon lay ở răng số 6 hàm trên cũng như vậy. Răng số 7 hàm dưới cũng thế, và có một cái trục toàn xứ răng số 6 hàm dưới nó cũng rất là sát vùng thủy rồi. No probing there, everything's fine. So the two most important things that you could do is to percuss with the back end of the mirror. Tap, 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 tap. I tap here, no pain. I tap here, no pain. These are all normal.
I tap here, maybe slight pain. I tap here, she jumped. Thì cái việc mà chúng ta làm bây giờ, chúng ta phải khám trên lâm sàng và chúng tôi sẽ gõ cái răng này bằng cái cán gương. Khi tôi gõ răng số 7 hàm dưới thì bệnh nhân không có cảm giác gì, răng số 6 cũng vậy. Răng số 6 hàm trên có hơi có triệu chứng đau nhẹ một chút, nhưng mà khi tôi gõ tới cái răng số 7 hàm trên thì bệnh nhân nhảy lên. But percussion is not enough because the patient said when I brush my teeth, it's pain. So I had to mimic that cold pain in front of me during my exam.